Hôm nay công ty làm phát CNC giới thiệu mọi người máy phay CNC 4 trục 16 đầu là mộng đa năng. Máy thiết kế trục chính có thể xoay được 360 độ, thích hợp để gia công các loại mộng trên mọi bề mặt góc nghiêng. Bàn làm việc được trang bị kẹp xoay 180 độ, có thể hoàn thành một lúc nhiều bước gia công phức tạp. Với thiết kế hai bàn làm việc gia công luân phiên 20 tát bàn Anh và B, gia công liên tục tăng năng suất và hiệu của công việc.